Bà con có để ý không? Vì sao năm nay trúng mùa nhưng giá lúa vẫn chưa thể bật lên như kỳ vọng? Xin kính chào bà con và quý khán giả đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và luôn bán được giá tốt. Thưa bà con, bước vào sáng ngày 22 tháng 3 năm 2026, thị trường lúa gạo đang phản ánh một thực tế khá rõ ràng. Nguồn cung dồi dào, nhưng lực cầu lại suy yếu. Dưới góc nhìn chuyên gia, nguyên nhân lớn nhất hiện nay đến từ thị trường xuất khẩu. Nhu cầu nhập khẩu từ Philippines, một trong những thị trường chủ lực của Việt Nam, đang giảm mạnh. Chỉ còn khoảng 30% so với cùng kỳ. Không chỉ riêng Philippines, các thị trường như châu Phi hay Trung Đông cũng đang giao dịch chậm lại đáng kể. Đặc biệt, khu vực Trung Đông còn chịu tác động từ xung đột, khiến nhiều tuyến vận chuyển bị gián đoạn. Chi phí logistics tăng cao, từ đó làm giảm sức mua và kéo theo giá gạo thế giới đi xuống. Song song đó, giá gạo từ Ấn Độ cũng đang có xu hướng giảm do biến động tiền tệ, tạo thêm áp lực cạnh tranh lên gạo Việt Nam và Thái Lan. Trong bối cảnh xuất khẩu chung đang trầm lắng, quay trở lại thị trường trong nước. Đồng bằng sông Cửu Long hiện đang vào cao điểm thu hoạch vụ đông xuân. Năng suất cao là tín hiệu tích cực. Nhưng khi nguồn cung tăng mạnh trong lúc xuất khẩu chậm, giá lúa khó có thể tăng ngay trong ngắn hạn. Thực tế cho thấy, dù bà con trúng mùa, nhưng lợi nhuận vẫn chưa tương xứng. Do giá bán chưa cải thiện, trong khi chi phí sản xuất và vận chuyển vẫn ở mức cao. Một yếu tố quan trọng khác là tâm lý thị trường. Người mua hiện có xu hướng chờ đợi, quan sát thêm diễn biến quốc tế, đặc biệt là tình hình tại Trung Đông và các thị trường lớn, trước khi đưa ra quyết định thu mua với khối lượng lớn. Tuy nhiên, bà con cũng cần nhìn nhận ở góc độ tích cực hơn. Đây có thể chỉ là giai đoạn điều chỉnh mang tính chu kỳ. Khi thị trường đang hấp thụ lượng cung lớn sau thu hoạch. Khi các yếu tố bên ngoài ổn định trở lại. Đặc biệt là khi nhu cầu nhập khẩu phục hồi. Và chi phí vận chuyển hạ nhiệt. Giá lúa hoàn toàn có cơ hội cải thiện trong thời gian tới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết. Tình hình xuất khẩu gạo của Việt Nam và trên thế giới. Giá thu mua lúa gạo trong nước tại các khu vực. Để bà con mình tham khảo. Cho ruộng lúa của nhà mình nhé. Giá lúa gạo và thị trường quốc tế. Việt Nam. Gạo 5% tấm, 400 đến 415 đô la Mỹ trên tấn. Gạo 100% tấm, 316 đến 320 đô la Mỹ trên tấn. Gạo Jasmine ZM, 430 đến 434 đô la Mỹ trên tấn. Giá giữ mức trung bình. Nhưng giao dịch xuất khẩu đang chậm. Philippines. Nhu cầu nhập khẩu chỉ đạt khoảng 30% so với cùng kỳ năm trước. Là nguyên nhân chính khiến giá gạo khu vực khó tăng. Ấn Độ. Giá gạo có xu hướng giảm trong tuần. Nguyên nhân, đồng nội tệ rupee suy yếu. Tạo áp lực cạnh tranh lên gạo Việt Nam và Thái Lan. Thái Lan. Hoạt động xuất khẩu trầm lắng tương tự Việt Nam. Giá chịu áp lực chung từ thị trường quốc tế. Khu vực Trung Đông. Nhu cầu nhập khẩu giảm mạnh do xung đột. Nhiều hãng tàu hủy chuyến. Chi phí vận chuyển tăng. Ảnh hưởng trực tiếp đến giá. Và dòng chảy thương mại gạo. Châu Phi. Có nhu cầu nhập khẩu nhưng không lớn. Chưa đủ để tạo lực đẩy cho thị trường. Bangladesh. Giá gạo nội địa vẫn duy trì ở mức cao. Dù nguồn cung dồi dào. Và mùa vụ thuận lợi. Giá gạo xuất khẩu Việt Nam hôm nay. Gạo 5% tấm, dao động từ 400 đến 415 đô la Mỹ trên tấn. Gạo 100% tấm, dao động từ 316 đến 320 đô la Mỹ trên tấn. Gạo Jasmine gạo thơm, dao động từ 430 đến 434 đô la Mỹ trên tấn. Giá lúa tươi tại các khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM 34, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. OM 5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. I, ER504, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. OM 18,
5.600 đến 5.900 đồng trên kg. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. OM380, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. Japonica, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. Jasmine, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. ST24, ST25 thường, 6.400 đến 6.700 đồng trên kg. ST24, ST25 vụ tôm, 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. Lúa Nhật, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nàng Hoa, 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. Nếp 3 tháng rưỡi, 5.800 đến 6.000 đồng trên kg. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. OM380, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. Japonica, Jasmine, RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.500 đồng trên kg. ST24, ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên kg. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. OM5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Y, ER504, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. ST24, ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên kg. Lúa Nhật, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. OM34, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. OM5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Y, ER504, 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. Japonica, Jasmine, RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. ST24, ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên kg. Giá gạo xuất khẩu. Gạo 5% tấm, 400 đến 415 đô la Mỹ trên tấn. Gạo 100% tấm, 316 đến 320 đô la Mỹ trên tấn. Gạo Jasmine, 430 đến 434 đô la Mỹ trên tấn. Gạo thành phẩm trong nước. Y, ER504, 9.500 đến 9.700 đồng trên kg. Nguyên liệu Y, ER504, 8.000 đến 8.100 đồng trên kg. Tấm, 7.650 đến 7.750 đồng trên kg. Cám, ổn định. Giá gạo lẻ. Gạo Nàng Nhang, 28.000 đồng trên kg. Gạo trắng thường, 16.000 đến 17.000 đồng trên kg. Gạo thường, 12.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo thơm, 17.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo Nhật, khoảng 22.000 đồng trên kg. Xét trên tổng thể, thị trường lúa gạo hiện nay đang vận động trong trạng thái chững lại mang tính điều chỉnh. Mặt bằng giá lúa tuy chưa có biến động lớn,
nhưng vẫn duy trì ở vùng thấp, phản ánh rõ sự suy yếu của lực cầu trên thị trường. Dưới góc độ chuyên gia, áp lực lớn nhất đang đến từ cả hai phía. Nguồn cung trong nước đang ở mức cao do bước vào cao điểm thu hoạch, trong khi kênh tiêu thụ xuất khẩu lại chưa phục hồi rõ rệt. Bên cạnh đó, chi phí logistics leo thang, tiếp tục làm giảm sức cạnh tranh của gạo Việt Nam trên thị trường quốc tế. Có thể nói, thị trường đang rơi vào trạng thái ê nén cung, nghẽn cầu, khiến giá khó có cơ hội bứt phá trong ngắn hạn. Để hình thành xu hướng tăng bền vững, cần thêm những tín hiệu tích cực từ xuất khẩu, đặc biệt là sự cải thiện về nhu cầu nhập khẩu và chi phí vận chuyển toàn cầu. Trong giai đoạn này, sự thận trọng là cần thiết, nhưng đồng thời cũng mở ra cơ hội tích lũy trước khi thị trường bước vào chu kỳ tăng trưởng mới. Tổng kết lại, thị trường lúa gạo hôm nay đang chịu áp lực từ cả trong và ngoài nước. Nhưng đây chưa phải là tín hiệu tiêu cực dài hạn, mà là giai đoạn ì chững lại để tích lũy trước khi hình thành xu hướng mới. Cảm ơn bà con và quý khán giả đã luôn đồng hành cùng kênh Miệt Vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày làm việc hiệu quả, mùa màng bội thu và bán được giá cao. Hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.